Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ vào bếp thực hiện nhanh một món ăn vô cùng hấp dẫn cho bữa cơm gia đình với nguyên liệu là ốc nha các bạn. Cách thực hiện đơn giản với toàn là gia vị cơ bản nên ai cũng có thể làm được. Ốc giòn giòn, dai dai, thơm nức mùi sả cùng hỗn hợp gia vị thơm. Vị mặn ngọt vừa vặn, hơi cay nhẹ, rất kích thích vị giác. Ăn với cơm thì rất là bắt cơm, làm món nhắm lại càng hấp dẫn. Nào mời các bạn cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Mình mua ốc đã được làm sẵn như thế này nè các bạn. Ốc bu này mình đã làm sạch rồi và đã rửa với nước muối và chanh pha loãng để bán đi mùi tanh. Xong rồi các bạn để cho thật là ráo nước nha. Ốc này mình mua ở chợ Hoa ở Mỹ đó các bạn. Các siêu thị ở Việt Nam cũng có bán đó nha. Nếu có điều kiện thì mình mua ốc tươi sống thì càng ngon hơn nữa nha các bạn. Ngoài ốc bu ra thì các bạn có thể thay thế bằng các loại ốc khác và nghêu, sò nữa cũng đều ngon nha. Sả thì mình dùng khoảng 5 đến 6 tép cắt khoanh nó ra. Món này gia vị thơm đặc trưng là sả nên mình dùng nhiều một chút mới ngon nha các bạn. Cắt khoanh xong thì mình cho vô cối xay cho nhanh ha. Hoặc các bạn có thể băm cũng được. Hành tím các bạn dùng một củ nhỏ khoảng 15g và tỏi thì 4 đến 5 tép, khoảng 20g là được. Mình cắt sơ ra và cho vào máy xay luôn cho tiện nha. Ớt thì mình dùng 4 trái nhỏ, cắt khoanh hoặc là băm cũng được. Ớt thì tùy sở thích, các bạn có thể thay thế ớt sừng hoặc là ớt bột Hàn Quốc cho đỡ cay và thêm màu sắc nữa cho món ăn ha. Trước khi xào ốc thì mình ướp gia vị nè. Ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê bột nghệ, 2 muỗng cà phê nước mắm, 2 muỗng cà phê màu dầu điều để tạo màu đẹp thêm cho món ăn. Trộn đều tất cả lên ha các bạn. Và mình để từ 15 đến 20 phút cho ốc thấm gia vị. Bây giờ mình sẽ đi xào ốc nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu. Cho hành tỏi vào xào. Kế đến là sả băm. Các bạn cho 1/2 số sả thôi nha. Phi lên cho thơm cho đến khi các bạn thấy sả nó hơi chuyển vàng. Lúc này thì mình tạm tắt bếp. Và cho vào đây nửa muỗng cà phê bột nghệ, 1 muỗng cà phê bột cà ri. Bột cà ri sẽ giúp món ăn thơm hơn đó các bạn. Và mở bếp trở lại, các bạn xào sơ lên cho gia vị bốc mùi thơm. Sau đó thì mình cho hết ốc đã ướp lúc nãy vào. Xào với lửa vừa ha các bạn. Sau 2 phút thì ốc sẽ tự ra nước. Mình cứ tiếp tục xào và mình nêm thêm vào đây nửa muỗng canh nước mắm và nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường. Các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Hạ lửa nhỏ và tiếp tục rim ốc cho đến khi các bạn thấy phần nước cạn bớt. Lúc này mình cho sả băm còn lại vào và ớt vào sau cùng để giữ được mùi thơm của sả cũng như màu đẹp của ớt. Xào đều thêm 1 phút nữa. Khi các bạn thấy phần nước rặt lại như vậy là được rồi nha. Mình tắt bếp luôn. Rất nhanh gọn và dễ làm phải không nè? Chỉ sau vài phút vào bếp, mình đã có món ốc xào sả ớt thơm ngon hấp dẫn rồi. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Ốc thơm mùi sả đặc trưng hòa quyện cùng các hương liệu thơm, cay nhẹ của ớt thật là kích thích vị giác. Ốc thấm gia vị vừa vặn lắm các bạn. Thịt ốc giòn giòn ăn rất là thích, ngon và lạ miệng nữa. Ăn với cơm thì vô cùng bắt cơm. Làm món nhắm thì phải nói là rất là hợp luôn đó nha.
Khi nào ngán thịt cá thì các bạn nhớ làm món ốc này để cả nhà mình thưởng thức nha. Bảo đảm ai cũng sẽ thích. Chúc các bạn nấu ăn thật ngon cho gia đình các bạn nhé. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cubabinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau nha.